cận cảnh những chú chó Poodle, loại chó xinh đẹp nhất thế giới. Poodle được xem là loại chó được yêu thích nhất tại Việt Nam hiện nay bởi sự xinh đẹp, đáng yêu, nhỏ nhắn và cực kỳ dễ nuôi. Hiện trong nước có nhiều hội chơi loại chó này. Về loại chó Poodle có 3 loại khác nhau được Hiệp hội Chó Quốc tế công nhận. Về loại giá của chó Poodle có nhiều loại giá khác nhau tùy thuộc vào các yếu tố như xuất xứ của nó, cha ông của loại chó đó và đặc biệt là về kích cỡ. Ví dụ như chó Poodle tại Việt Nam có giá chừng từ 8 đến 10 triệu đồng, có khi lên đến 20 triệu đồng một con. Loại chó có xuất xứ từ Thái Lan tầm từ 8 đến 15 triệu đồng mỗi con và đặc biệt Poodle từ châu Âu, Canada, Mỹ thì có giá chừng 200 triệu đồng mỗi con. Chú chó Poodle còn được gọi là chó săn các loại thủy cầm, chủ yếu là săn vịt. Chúng có thể bơi lội thành thục trong các khu đầm lầy, thời tiết lạnh giá. Cánh thợ xanh thường nuôi chó Poodle để săn các loại chim hay cá trên mặt hồ. Loại chó trên có bộ lông rất đẹp, mềm mịn hơn cả lông cừu. Do đó, nuôi chó Poodle là cực kỳ tỉ mẫn khi thường xuyên phải cắt tỉa, cắt lông cho nó. Chó Poodle thông minh và rất biết nghe lời chủ. Cách đây vài năm, người Pháp đã sử dụng chó Poodle để huấn luyện trở thành những diễn viên xiếc điêu luyện. Nhiều nước trên thế giới, cho đến giờ vẫn đang có sự tranh cãi gay gắt về nguồn gốc chính của loài chó Poodle này. Tính cách của chó Poodle khá vui vẻ, thích trêu đùa, thân thiện với mọi người quen và những vật nuôi khác. Nhưng không nên quá chiều chuộng nó, tuy nhiên chúng rất dễ đề phòng với người lạ. Một nét đặc trưng nhất của loài chó này là nó có thể ghi nhớ được tất cả những gì mà người ta đã dạy cho nó. Tuổi thọ của loại chó Poodle là từ 12 đến 15 năm, có thể sống lâu hơn nếu bạn chăm sóc nó tốt. Một vài chứng bệnh mà nó dễ mắc phải như bệnh động kinh, rối loạn tim mạch, bệnh chảy nước mũi, nhiễm trùng tai và các loại bệnh khác về đường tiêu hóa, các bệnh về mắt ở chó. Ngoài ra, các bạn cần phải đặc biệt chú ý đến để có những cái biện pháp phòng ngừa lúc bảo vệ nhằm chăm sóc sức khỏe cho những cái chó yêu của mình thật tốt.